Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh phân tích thị trường tài chính quốc tế của ông Trần Khắc Minh. Tôi là Trần Linh Trang và tôi sẽ là người dẫn chương trình ngày hôm nay. Tôi xin phép chuyển lời cho ông Trần Khắc Minh. Xin chào ông. Vâng, xin chào Trần Linh Trang và xin chào quý vị theo dõi chương trình này. Chương trình bắt đầu cho năm mới Tân Sửu đầy hy vọng. Trước hết xin có lời chúc tất cả mọi người an khang thịnh vượng, vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc. Vậy thì không để mọi người chờ lâu thêm nữa, chúng ta sẽ bắt đầu chương trình với câu hỏi đầu tiên. Theo lịch mặt trăng của phương Đông thì đã bước qua năm Tân Sửu. Liệu ông có những ấn tượng gì đặc biệt trong năm Canh Tý vừa qua? Chúng ta được chứng kiến trong năm Canh Tý theo cách tính lịch mặt trăng của phương Đông chúng ta, đó là năm Canh Tý rất nhiều biến động và cảm xúc đặc biệt trong thị trường tài chính thế giới nói chung. Nói một cách hình tượng thì năm Canh Tý là một năm phá hoại và phục hồi cũng rất nhanh. Đầu năm chúng ta chứng kiến đà bán tháo diện rộng trên tất cả mọi thị trường trừ giá vàng. Còn lại thì chứng khoán, hàng hóa nói chung đều lao dốc không phanh. Đến tháng 4 năm 2020, tức là tháng 4 năm Canh Tý, chúng ta lại được chứng kiến đà hồi phục mạnh mẽ của tất cả các thị trường đã bán tháo. Và ở một số thị trường, ví dụ như là thị trường chứng khoán Mỹ, thị trường tiền mã hóa, crypto, thị trường hàng hóa, nói chung là tất cả các thị trường đều tăng trưởng rất mạnh và đạt được những đỉnh cao mọi thời đại. Ví dụ như chỉ số Dow Jones 30, S&P 500, đồng Bitcoin, giá vàng. Thì đó là một năm có nhiều ấn tượng. Thị trường tài chính quốc tế trong năm Canh Tý nhiều biến động mạnh. Có nhiều lĩnh vực nằm ngoài tầm dự đoán của các chuyên gia phân tích hàng đầu thế giới. Theo ông thì đó là những lĩnh vực nào? Thị trường tài chính quốc tế trong năm Canh Tý biến động rất mạnh ở nhiều lĩnh vực. Có những lĩnh vực ngoài tầm dự đoán của các chuyên gia phân tích hàng đầu thế giới. Và theo tôi, đó là lĩnh vực giá dầu thô thế giới và thị trường chứng khoán Mỹ là tiêu biểu. Thì giá dầu thô thì như chúng ta đã biết, ngày 20 tháng 4 năm 2020, trong kỳ đáo hạn giá dầu tương lai, giá dầu thô đã có lúc rơi xuống sâu nhất là âm 40,32 đô la Mỹ một thùng. Một thùng. Và đó là một cái giá không tưởng. Giá chưa bao giờ xảy ra trong thị trường giao dịch dầu lửa hơn 100 năm của thế giới. Nguyên nhân chính thì là do thừa cung và thiếu kho dự trữ, thiếu kho để chứa dầu do ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid bùng nổ toàn cầu. Thì sau đó
thì giá dầu phục hồi mạnh, và hiện tại chúng ta thấy rằng giá dầu cũng đang ở trong một cái mức rất nhạy cảm, đó là đã nằm sát mức trung bình giá hàm mũ tính theo tháng là hơn 60 đô la Mỹ một thùng. Nếu vượt mức này thì sao? Nếu vượt mức này, giá dầu có thể vượt lên 64, 65 đô một thùng. Ở đây tôi nói là giá dầu thô tính theo chuẩn Mỹ, viết tắt là WTI, chứ không nói đến giá dầu thô biển Bắc hay còn gọi là dầu Brent. Vậy thì đây là lĩnh vực tôi cho rằng là ngoài dự đoán của tất cả những chuyên gia hàng đầu về phân tích thị trường tài chính quốc tế trong năm vừa qua. Còn tất nhiên còn có một lĩnh vực khác mà vượt ra ngoài dự báo của đa số, đó là thị trường chứng khoán Mỹ tăng trưởng liên tục, và trong những ngày cuối năm Canh Tý thì đã lập tiếp những đỉnh cao mới, và những đỉnh này là những đỉnh cao mọi thời đại, tính theo chỉ số Dow Jones 30 hoặc là chỉ số S&P 500. Một trong những đồng tiền chủ chốt của thế giới tài chính đó chính là đồng Euro đã có những biến động rất đáng chú ý trong những tháng vừa qua. Vậy liệu ông có thể đưa ra một số nhận định trung hạn cho đồng tiền này? Đồng Euro được coi là một đồng tiền chủ chốt rất quan trọng, chỉ đứng sau đồng USD. Trong năm vừa qua chúng ta thấy một hiện tượng rất đặc biệt, đó là mặc dù khu vực Eurozone vẫn đang rất khó khăn, rơi vào khủng hoảng kinh tế, và dịch Covid vẫn chưa khống chế được hoàn toàn, và vẫn đang làm cho các quốc gia trong khu vực Eurozone, đặc biệt là các quốc gia dẫn đầu như Đức, Pháp, Ý, Tây Ban Nha vẫn phải phong tỏa một phần hoặc thậm chí là toàn phần để chống dịch cúm, thì đồng euro lại mạnh lên. Đây là một hiện tượng rất thú vị, và nếu chúng ta nhìn lại trong quá khứ thì đồng euro đã có lúc xuống rất sâu vào năm 2008, so với cả đồng đô la Mỹ là chỉ có hơn 0,8 đô la Mỹ đã đổi được 1 euro rồi sau đó thì đồng euro có hồi phục rất mạnh, và so với đồng đô la Mỹ thì lại đạt được 1,6 đô la Mỹ một euro. Sau đó là chúng ta chứng kiến tính từ năm 2013, năm 2012, năm 2013 đến giờ, thì đến đầu năm 2020 đồng euro liên tục đi xuống. Tuy nhiên nếu tính ý ra thì chúng ta thấy rằng đồng euro xuống sâu nhất là năm 2017, so với đồng đô la Mỹ xấp xỉ 1.03, và từ đó đến bây giờ thì đồng euro từ từ hồi phục. Xét về khía cạnh kỹ thuật thì đồng euro đã vượt lên trên xu hướng đi xuống dài hạn 10 năm, đi xuống từ 1.6 so với cả đồng đô la Mỹ, và hiện tại nó đã vượt qua đường trung bình đơn giản là ở 1.2, và nó đang đối diện với cả mức kháng cự rất quan trọng, đó là đường trung bình hàm mũ 200
ở xấp xỉ 1.2350, 1.2380. Cặp euro đô này sẽ cho chúng ta câu trả lời rất sớm, có thể ngay trong tuần sau, là nó có vượt lên trên không. Nếu vượt lên trên thì mức tiếp theo của Eurozone có quan trọng, khá là quan trọng, đó là mức 1.2554, 2555. Mức này đánh dấu một giai đoạn rất quan trọng của đồng euro so với đồng đô. Đó là nếu vượt qua mức 1.2555, đồng euro sẽ tăng trưởng rất mạnh trong năm nay cho đến tận 2 năm nữa, thậm chí là 3 năm nữa. Thì nếu xét về mặt cơ bản thì tôi cho rằng đồng euro mạnh lên là có lý do rõ ràng. Đó là kinh tế Mỹ sẽ phục hồi nhanh và mạnh hơn kinh tế khu vực Eurozone. Eurozone trong các số liệu gần đây nhất thì cho thấy rằng là mức lạm phát gần như không tăng trưởng, và do đó làm cho người ta làm cho giới đầu tư rất lo ngại và có thể sẽ là lấy đồng euro làm đồng dự trữ mua vào chứ không bán ra. Nó làm một cái view tương đối trung hạn và dài hạn, đó là trong vòng khoảng 3 đến 5 năm nữa, tôi dự kiến đồng euro đô nếu không có gì đặc biệt thay đổi về chính sách của ECB thì đồng euro so với đồng đô có thể đạt được 1.42, 1.64, và nếu vượt 1.64 thì có thể chúng ta sẽ được chứng kiến đồng euro so với đồng đô là 2.0. Đấy là giả định và ước tính, nó có thể thay đổi theo thời gian tùy theo tình hình kinh tế, chính trị và xã hội. Vậy còn các lĩnh vực khác, ví dụ như chứng khoán hay hàng hóa, có gì cần phải lưu ý trong ngắn hạn, trung hạn hay không? Các lĩnh vực khác như chứng khoán thì tôi cũng rất ấn tượng với cuộc cách mạng qua mạng xã hội Reddit về cổ phiếu GameStop và một số cổ phiếu khác, rồi giá bạc, thậm chí là một số đồng tiền mã hóa do những lời hô hào trên mạng xã hội này, và đã có những lúc bùng nổ nhưng sau đó thì rơi rất nhanh. Chúng ta biết là ví dụ như cổ phiếu GameStop đã có lúc lên xấp xỉ 500 đô một cổ phiếu, và hiện tại thì chỉ còn có xấp xỉ 50 đô một cổ phiếu thôi. Thì đó là một mức lên và xuống cũng rất là chóng mặt. Còn thị trường nói chung, ví dụ như thị trường chứng khoán Mỹ, tiêu biểu là chỉ số S&P 500 và Dow Jones 30 sắp tới trong ngắn hạn có thể sẽ có điều chỉnh sớm. Nhưng view dài hạn thì tôi đánh giá vẫn rất tốt, và thị trường chứng khoán Mỹ vẫn tiếp tục tăng trưởng. Dấu hiệu của khủng hoảng thị trường chứng khoán Mỹ chưa xuất hiện, do tôi đánh giá cao mức hồi phục mạnh của nền kinh tế Mỹ sắp tới khi vượt qua được khủng hoảng dịch bệnh. Giá hàng hóa tôi khá là lo ngại nếu nhìn vào giá bạc tức là giá silver.
Giá bạc nó như là một chỉ báo sớm của thị trường hàng hóa nói chung, đặc biệt là thị trường kim loại. Kim loại ở đây thì bao gồm cả kim loại quý lẫn kim loại cơ bản. Thì có thể sẽ có một cú điều chỉnh rất mạnh ở thị trường hàng hóa nói chung, do có những bất ổn về cung cầu. Ví dụ như giá tăng quá nhanh nhưng thực ra thì cầu không tăng trưởng nhanh như thế. Và hiện nay đã có một số dấu hiệu nhất định chỉ ra rằng cầu đã bắt đầu hụt và cung bắt đầu dư, hay còn gọi cung dư mà cầu yếu thì giá sẽ thay đổi theo xu hướng đi xuống. Vì vậy thị trường hàng hóa tôi cho rằng là sẽ có những biến động không lấy gì làm dễ chịu trong năm Tân Sửu sắp tới. Cuối cùng thì năm Tân Sửu được coi là năm trâu vàng. Theo ông thì liệu thị trường tài chính có gặp được nhiều may mắn hơn năm Canh Tý hay không? Theo quan niệm phương Đông, năm Tân Sửu hay còn gọi là năm con trâu vàng là một năm tương đối may mắn, và nó có hàm ý là một năm gây dựng lại, một năm tu bổ lại. Thì tôi hy vọng rằng trong năm Tân Sửu, tất cả chúng ta tham gia thị trường tài chính nói chung, kể cả thị trường tài chính quốc tế lẫn thị trường tài chính trong nước, đều gặp được may mắn trong năm mới. Chúc tất cả các bạn mạnh khỏe, an khang, thịnh vượng, và hy vọng sẽ còn gặp lại các bạn rất nhiều lần trong các số tiếp theo của Tài chính Quốc tế cuối tuần. Chào các bạn. Chương trình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn các bạn vào tuần sau với số tiếp theo.